Mẹ ngồi ru con đong đưa vòng buồn, đong đưa vòng buồn. Mẹ ngồi ru con mây qua đầu gành, lạy trời mưa tuôn, lạy trời mưa tuôn cho đất sỏi mềm, hạt mầm vun lên. Mẹ ngồi ru con nước mắt ngực nhằn xót xa đời mình. Mẹ ngồi ru con đong đưa vòng buồn, năm qua tuổi mòn. Mẹ nhìn quê hương nghe con mình buồn, giọt lệ ăn năn, giọt lệ ăn năn đưa con về chân tủi nhục chung thân. Một dòng sông trôi cuốn mãi về trời, bấp bênh phận người. Mẹ ngồi ru con tiếng hát lênh đênh, mẹ ngồi ru con ru mây vào hồn. Mẹ dạy cho con tiếng nói quê hương, mẹ nhìn con đi phút giây bàng hoàng. Mẹ ngồi ru con đong đưa vòng buồn, đong đưa phận mình. Mẹ ngồi ru con nghe đất gọi thầm trọn nợ lưu vong. Mẹ ngồi trăm năm như thân tượng buồn để lại quê hương. Tuổi còn bơ vơ thế giới hận thù, chiến tranh ngục tù. Theo hộp bơm vô gì? Hộp bơm bên mai thả đây. Mà có nước. Hộp bơm bên hai. Bơm hai trong ở đây nè. Hộp bơm cũng là hộp bơm bên hai vậy hả? Xuống cái đấy rồi thả dưới luôn trong dưới. Mấy cái đằng kia trong. Mấy cái đằng hầm kia rồi cái này thả xuống hộp bơm đây. Như vậy thì bây giờ cái xác đó thì sau trận đó thì người dân ở đây lấy lên rồi đi chôn hay là sao vẫn có rồi bỏ luôn chứ chôn cái gì hồi đây dột dân đi bắt đầu càng đi hết đốt nhà hết đi dưới kia hết dưới kia ở hết rồi bắt đầu bỏ luôn này. Bây giờ là vẫn còn dưới đây hả chứ? Còn dưới chứ xác còn. Đúng không? Sau này thân nhân người ta có ấy không? Rồi bỏ luôn rồi dập để vậy rồi tới ngày cúng giỗ người ta cúng giỗ đây vậy chứ coi như bỏ đi nó đi rồi sau này coi như có đào đi rồi. Dậm xuống rồi. Cho nó có cái bếp này. Giờ cái bếp rồi, cái bếp xung quanh này. Ví dụ chạm khổ đấy, bởi vì em biết một tay cho nó bớt đi để.
quan mà. Này chút ấy cái mình lớn như nào nhá? Hả? Lớn rồi nha, không lớn. Đâu qua đây coi chứ. Cái đó là theo như chú biết là bởi vì là Hàn Quốc lúc đấy là đánh thuê cho Mỹ, gọi là lính đánh thuê mà, lính đánh thuê cho Mỹ. Đó, mà Mỹ là ghét cộng sản, muốn tiêu diệt cho hết cộng sản, cho nên nó là thấy người Việt Nam là đều là cộng sản, nó gọi là bị khi đấy, để tiêu diệt hết. Chú vậy thì nhà chú có bao nhiêu người bị mất trong cái vụ đó? Có người hả? Có người bà mẹ. Người vợ, đứa em, với nam đứa con. Người bà mẹ ba đứa em. Bà bốc luôn. Bà chị giao với hai đứa cháu. Bà cô với đứa em. Một mẹ, hai con. Với một em dao, bóp con. Một em gác. Đã ra ngoài. Dạ không. Mình ghé bạn đi khá. Ừ. Cảm cái Tôi cạo rồi mà. Có là cái bóp. gia đình họ không có thấy. Thấy gia đình nó Ba đứa trong có một đứa bác. còn đứa bác còn sống. Thằng Còn câu. đứa bác sống, còn sống đó. Câu Mà trời biết cho rồi trời chỉ mấy đau không biết tìm không được. Đứa bác còn sống là cháu thôi. Chá đó. Chá đâu. Đứa bác còn sống sinh 10 ngày đấy. Đã tốn ngày đấy. Bà đứa con đó. Mà nó còn đó. Đông người đến không? Cũng sẽ thấy lên xe năm quá năm kia nữa, năm nào cũng có. Ý con nói là lúc chiến tranh đó. Lúc đó ôi chồng cha nó đi mà ông sầm dày dày chứ biết ông nào nó đi cái hồ ở chỗ ông kia xe nó rào kinh đuôi nó đạp nó qua hết, nó qua nó đi dày đông lắm cho ngược hai nó lậu qua sông mà giờ dịch chứ. Nó đói nó lầu xong nó đạp vô bón nó vô đấy rồi vô mấy nhà đây nó hỏi mà mình đâu biết cái tiếng gì đấy, hỏi thằng này thằng kia không biết không, cứ ngồi chấp cứ ngồi không biết tiếng mà làm gì nói rồi biết tiếng nhưng không biết làm gì nói được, cứ chấp tay lệ chứ không có nói cái gì được. Không, trước ngày đó là ý con nói là trước cái ngày mà nó giết mình á, trước ngày mà quân Hàn Quốc kéo đến làng á. Trước ngày đó ha. Dạ. Thì có nó cũng tới luôn vậy là không tới luôn muốn giết rồi giết cho nghề đổ này thứ ồ ào mà ra nó không tới.
tớ cũng đi đâu ráo vậy rồi kéo cũng đi cho có nào cái đồn đó thì chúng bắn dữ rồi biết. Tớ lượt nó lượt thì không có nhiều. Sơ rồi ở đâu vậy cái đâu chứ đó rồi thôi kéo qua vậy dùng bắn sạch trơn vậy hết vậy. Chứ đâu có biết. Vậy nó tới trước rồi mình sợ mình đố rồi đầu hầm trốn đấy. Hầm rồi trốn tao biết ngõ nào trốn. Vậy sợ chứ tao có biết ngõ nào trốn tránh. Cái tao rồi im đi rồi cái đồ sao làm vậy chứ. Cái đầu hầm rồi trốn chứ còn có im thấm thôi chứ đi mấy anh em vậy thôi ai là hầm trốn vậy không được trốn. Khổ chẳng là không. Cứ đất là nệm giống ở trên. Năm 66 mà khi chiến tranh ác liệt đó thì Mỹ nó đưa quân Triều Tiên là đổ xuống ở trên phi trường Đông Tác chưa? Phi trường Đông Tác. Sân bay Đông Tác. Nó rồi thì cái tin đồn hồi đấy là cũng chưa biết là lính Triều Tiên hay là lính gì mà đồn, chỉ có đồn như vậy thôi. Như thế thì toàn bộ bà con làng xóm đây người ta cũng ở nhà, đàn ông thì đi ra khỏi mà đàn bà thì vẫn ở nhà. Như thế thì sáng sáng là họ xuống tới cái đồi dốc kia. Cái đồi dốc kia thì nghe mấy tiếng súng lệnh của vũ trang, người ta bắn báo động là địch đến làng. Như vậy là nghe súng nổ như vậy thì từ trên dốc họ tràn xuống là bắt đầu là họ vô nhà nào họ bắn diệt hết, già trẻ gì là bắn diệt luôn, không có cỡ gì hết, gặp ai bắn nấy, cả cái vùng này là họ bắn luôn, trong buổi sáng là họ tiêu diệt luôn. Trong cái vụ đó thì nó xảy ra như thế này thì có sao mình nói vậy để gì nó sự thật đây. Cái hồi đó thì hành quân của lính Hàn Quốc với Vĩnh Ngụy mà xuống đây á, thế thì là trong lúc mà hành quân á, thì tôi biết là cái xóm hội đồng là cái chỗ mà xảy ra cái vụ đấy thì hầu như là hai bên tranh nhau là có một anh bị Hàn chết. Thì trong lúc mà đồng đội họ chết thì chắc có lẽ họ cũng nóng như lên, gồm dân lên lại họ đốt, nhưng mà họ không nghĩ rằng là dân có tội tình gì đâu, không? Chỉ vậy thôi. Khi đấy là quân đổ bộ xuống đó thì tin từ ở trên là truyền xuống là quân đổ bộ xuống đó, chứ ngày càng thì không biết, là tất cả đều lo. Nếu du kích đồ là cũng lo phòng ngự chiến đấu đấy, còn dân là ở trong nhà là cũng phải chuẩn bị là đấu tranh rồi nhớ như thế này thế khác để rồi là không cho cướp bóc, cái kiểu như trước mà quân Ngụy nó đi Càn đó mà. Đó thì cái kiểu đó đấu mặt với cái quân Ngụy Sài Gòn nó quen rồi. Bởi vì cái vùng này là cái vùng là lúc quân Ngụy, lúc cách mạng, vùng cài răng lược. Đó, lúc là cộng sản gì rồi lúc là quân Ngụy Sài Gòn nó xuống thì người dân cũng sống bình thường, cũng đi chợ đi búa bình thường, cũng như là người dân của Ngụy thôi, chứ chưa có chính quyền. Thì tự nhiên đùng cái là quân Triều Tiên càng xuống.
Thì cái hôm vụ thảm sát này mình cũng đem bớt em đi chơi ở xung quanh á, thì thấy dẫn vô một tớp rất là đông, và trong đó có người ta gọi là đại hàng á, chỉ có một anh Phong Ngôn sợ quá thì bớt em chạy về nhà. Chừng sau đó là mời là tập trung cạn xuống đây. Thì trong lúc đó thì gia đình tôi cũng ở đây thì họ mới lùng sục đến hàng với nó lùng sục cả cái xóm này họ mới bắt lên. Bắt được một cái chị đã khoảng cũng 50-60 như hỏi là chị không bị mật ở đâu này, thì chị không có chỉ đánh chị quá đau quá cho nên chị đã trúng một hầm trong dưới đó là có 2-3 người du kích á, xong người ta văng lựu đạn lên mà biết có bị thương hay sao ạ. Từ đó là nghe nói là bị thương 1-2 anh gì đã hèn ạ, còn cái anh thôi. Bắt đi lên, bắt lên tới ở nhà tôi đã bắt 5 người, đi lên tới cái thôn Kim Tài, cái chỗ vụ thảm sát đấy. Thế là mấy ông là người lính đại hàng bị chết đấy, cho nên mấy ông gom hết dân xung quanh lại, gom hết dân mà họ xung quanh nó làm đó, gom mà nhốt trong cái nhà họ đốt. Sau đó khi mà tiếng nổ rồi có người chạy qua ngang qua cái chỗ dân tập trung rồi. Từ đó là bắt đầu nổ súng luôn, cho nên là nổ súng bắn ra lại vậy. Thì người nào họ cũng cột tay hết mà, cột tay hết, họ xiềng tay hết. Thế là họ mới đưa đút vô trong cái nhà đấy. Thì nhưng mà bà xã tôi á, ẵm đứa con rất là mê là cột sau cung, bà con nó cột sau cung á, cái dây được cột sau cùng. Mà bà xã tôi cũng có cái mê là bà ẵm đứa con này, bà ẵm đứa con cho nên cái tay này á, nó hai tay nó không đồng đều, cho nên nó họ cột nó không được chặt, thế thì bây giờ là trong lúc mà họ cột họ đẩy vô nhà rồi là họ mới quăng lựu đạn, quăng 3-4 quả lựu đạn vậy á, họ quăng lựu đạn vô á, thì trong lúc lựu đạn nổ thì người ta chết la liệt, người ta la đó. Thì trong lúc mà bà xã tôi nằm mà ngồi bên thì cái chất đất nó ngã xuống, nó chắn nó che lại. Đằng 2 đứa mình nằm sát 3 đứa em, luôn có một em thì mới có biết bò thôi. Còn mình như là một đứa em kia là còn lớn đâu biết, như lo cho nên mẹ tôi nằm sát rất đừng có ngắt cái đeo lên. Mà vừa phần đất dây là mẹ như mình làm gấp đây chứ không phải ngon ở trên giữa đây. Nằm ở phía gấp đây rồi nó nằm sát xuống luôn, là đừng cục cọ má nó thầm đưa con già chết không, đừng cục cọ, nếu mà cục cọ là thì chết, thì cái con nghe lời nằm im đấy luôn. Dồn mà một bên đó là bà má tôi đã chết rồi, bà má đã chết, bị thương chứ chưa chết, mấy đứa con chết tại chỗ. Thì bà xã cũng lúc đó thì điên. Cái cuối cùng là thả một trái min, cuối cùng là coi như cái đứa em mà 2 tuổi nó bò lên là bị trúng cái mảnh đạn của trái min là chết, chỉ còn có 2 chị em với mẹ. Thì bà mới bồng thằng con á, bà bồng. Trong lúc đó là nhà đường cháy hết rồi, đường đốt ở ngoài đốt cháy. Thì trong lúc mà đại hàng trong lúc mà họ đốt nhà thì họ canh ở ngoài. Thì canh ở ngoài, biết canh ở ngoài là như thế này, có một cái bà ở trên Kim Tài bà mới chạy ra thì họ bắn chết liền, chết tại chỗ, nhà tôi mất hồn không dám. Mà lúc đó cái thấy em thì em khóc, nhưng mà má không cho, cứ cô im giờ không là đỡ chết, cho nên cũng như là im luôn. Cho mình nghĩ là trong lúc nhà đừng cháy thì nhà tôi mới bò ẵm một đứa con, bò với một cái ông hạt ở dưới này ở cũng cùng thôn như thế này, mới bò xuống nhà dưới đó. Thì cái nhà đó thì họ cũng có một cái hầm bí mật ở trong nhà, họ đào để trốn chống pháo mà. Thì trong lúc đó nhà tôi mới chung dưới hầm được, chung dưới hầm với ông đó cũng chung dưới hầm. Sau đó là đốt nhà cũng không nhau cục cọ, đốt nhà xong rồi tranh nó rớt xuống gần bên đó thì nó nóng. Thì trong lúc mà nhà nó cháy nó sập xuống á, thì trong lúc đó là mới gần chết ngộp á, thì những cái cây mà nó cháy nó ngổn ngang ở trên miệng hầm mà. Thì cái ông mà cũng cùng thôn nó nằm ở dưới đó thì ông mà cái dạng ông cũng khỏe, ông tay không mà ông mới chạy thoát lên. Lúc nhà tôi mới nói nó thôi bây giờ chú kéo giùm con lên, nhưng mà ông thì cũng không kéo, ông do ông sợ quá mà ông thoát thân, ông lửa thì xung quanh là lửa hết mà. Cho nên chưa đúng, cho nên trúng là chắc là chị tôi luôn, gần đã thôi, mình nắm cái xong mình nói cho má
vị trí nhà nó nắm ở chân con, nối thằng bằng dần hồn nó to, thì xong má bà ngắt ở đâu lên dòm ba lại. Từ lúc đó là có một hàng tri rất là rộng, cho nên là mấy cái tóc lính đó là đứng phút ở cái hàng tri rồi, cho nên không có thấy. Thì xong má dòm thấy cái phút hàng tri, cái dẫn chạy đi một đoạn này là tới cái chuồng bò, phía dưới có cái chuồng bò, thì hình như người ta thấy thế sao bắn theo. Thì bây giờ là ông kéo, cho nên mà xã tôi mới nghĩ là dồn lại đứa con nó thì nó phình cái bụng lên, thì hơi nó cháy cái nhà nó phình cái bụng to thế này. Thì nhà tôi mới nghĩ, vợ tôi mới nghĩ là nếu như ném như này cũng chết, thằng con cũng chết, mà ở nhà cũng chết, thì nó mới nghĩ rằng thôi bây giờ phải thoát thân lên, kéo lên. Thì trong lúc mà cái miệng hầm mà cây đường cháy cũng phải bó nắm tay kéo lên. Chiều má thì thương ngay vai trái này, đang thằng nằm tiếp, xong chắc nó chết rồi sao không có trở lại. Cái vụ nó thảm sát như vậy. Thế là trong lúc mà bà xã tôi lên á thì lấy mấy ly con dồn ra xung quanh á, thì không thấy ai hết rồi, chỉ thấy bà má tôi bà bị thương á, bà mới lết ra ở ngoài đó, thì nó kéo ra đó thì bà cũng chết liền ở ngoài sân. Cho nên nằm ngay chỗ đó mà chuồng bò thì cơn đỏ không là cánh chịu đâu được. Thì qua cái vụ cái đêm đó thì trong lúc đó thì đại hàng á cũng như lính mình thì dồn thấy cái nhà cháy tiêu hết rồi, họ bỏ họ đi. Cái nhà tôi mới sợ khoảng mới biết sao mới bò ra kéo đứa con bà ẵm ra miếng đất họ đừng kè chứ chưa trồng gì. Trong lúc đó thì cũng thấy thấy một cái hầm biển bạc, cái hầm tròn á, thì mới xuống đó nằm chứ cũng sợ chết nằm xuống đó. Nuôi cán chịu không đọt nữa rồi má mới coi lại một lần nữa, quan sát rồi thấy nó phức bụi tre không thấy. Mà bên đó là nó có cái phình lát, cách một đám ruộng là có một cái đám lát, cho nên là chạy qua khỏi cái lùm trì đây là xuống cái đám lát to. Đúng rồi, đó là lát nó cao rồi cho nên nó bao phủ chung cho đám lát này không thấy nha. Thì trong lúc đó thì đứa con tôi thì nó khát sữa mà mẹ thì bị vậy, cho nên là nó cũng như gần chết không, nhà tôi cũng gần chết, cho nên tôi nói ngay ở cái chỗ lúc đó là có một người anh lính đại hàng, anh đi tuần lại cái vùng đó, anh mới thấy được cái bà vợ tôi với ẵm đứa con gần chết như lên, thì anh mới biểu lên kéo lên, thì gia đình nó thì nó bị thương lên nấu ông lên trở lên được bắn vậy mất hồn nó cũng lên. Ông nói vậy nó trèo ra ẵm ráng đứa con lên, thì mấy lính đại hàng biếu dân ở đấy mới dẫn đi, từ đó mới dẫn về nhà đây rồi cái nên ma cái con mà dẫn vô trong cái đám lát anh trốn, mà lúc chạy là mình dòm đang còn thấy mấy người bị thương đang bò lết ra, còn như là chết đó. Sao những người bị thương như nó sau này bắn chết hết không còn người nằm trong đám lát ấy. Từ chiều mưa này. (1970년도 12월 31일부로 육진 27제대로 이제 월남을 가게 됐는데, 월남을 가가지고 이제 제가 월남 땅에 딱 닿으니까 평안하더라고. 다낭항 부두에 내리는데 이게 전쟁터에 온 건지 기분이 안 나요. 근데 이제 기분이 난 거는 배에서 하선하자마자 트럭에 우리가 타는데 총을 한 정씩 탁탁탁 주더라고, 실탄하고. 아, 이게 이제 전쟁터에 왔구나 하고 실감이 되더라고. 내가 그러니까 66년
10월 초에 가서 67년 3월 초에 귀국을 했으니까 내가 베트남에 있은 기간은 매우 짧습니다. 한 5개월 정도였죠. 제가 이제 신병으로서 갔을 때 작전 지역에 투입을 됐을 때 이제 선배들이 첫 인상이 시커멓게 걸린 상태에서 눈은 그냥 초롱초롱하더라고. 살기가 팍팍 돌더라니까. 내가 겁이 나더라니까. 그러한 상황에서 이제 작전 나가가지고 우리가 이제 서치를 나가는데 무슨 굴을 발견하고 그런 상황에서 이제 색소가 들어있는 가스탄을 돌출하면 이제 이런 잔디 같은 데 파란 연기가 올라오면 거기가 구멍이 있다는 걸 알고 우리가 서치를 하는데 그 상황에서 한 3명 정도를 우리가 생포를 했는데 그 상황에서 이제 고참들이 담대함을 키워준다고 묶어놓고 이제 뭐 어떻게 하라고 눈을 감기거나 가렸거나 그러면 나는 어떻게 했을지 몰라요. 눈을 말똥말똥 뜨고 쳐다보는데 어떻게 해코지를 할 수 있겠어요. 못하겠더라고. 인간으로서는 절대 못하겠더라고. 아예 나는 그냥 눈을 감고 찔렀는데 허벅지를 찔렀지. 전쟁터에서 전우는 평소에 형제들보다 더 가깝습니다. 더 가까이 느껴지거든요. 그럼 누군가가 내 동생이나 형을 내 보는 앞에서 상처를 입히거나 죽였다고 했을 때 그 끌어오는 분노와 복수심, 그게 군인 그대로입니다. 바로 그 마음이 생기거든요. 그래서 전쟁은 서로 마주보고 죽이게 되는 거고 잔인한 복수를 하게 되는 겁니다. 마음이 여렸었는데 광폭해지기 시작한 것이 그저 뭐 작전명은 내 모르겠어요. 오래돼가지고 정찰 그 서치를 나갔는데 나하고 같이 침상에서 같이 자던 동료가 가다가 부비 출입을 밟아버리는 바람에 완전히 뭐 고기 덩어리 모양 산산조각이 난 걸 내 눈으로 목격을 하고 그 시신을 그냥 내가 주워서 판초에다 담아가지고 매드백 띄어서 보낼 때 심정 그때 확 사람이 이성을 잃어버리겠더라고. 무엇 때문에 우리가 와서 여기서 죽어야 되고 무엇 때문에 이렇게 우리가 마음 아파해야 되는가 그 생각이 들더라고요. 그때부터 내 그냥 성격이 바뀌어버리기 시작한 거예요. 내가 살기 위해서 자유를 수호하기 위해서 우리는 명령에 따라야 되니까 그때부터는 이제 뭐 보이는 거는 막 그냥 총으로 다 쏘고 죽이기도 하고 막 그러기 시작, 광분하기 시작한 거예요. 그냥 피를 보기 시작하니까. 나는 전쟁은 바로 그런 적개심 때문에 생긴다고 생각해요. 아무리 우리를 정신교육을 시켜가지고 세계가 공산화되는 것을 막아야 된다. 자유평화를 지켜야 된다. 라고 아무리 우리를 교육시켰다 하더라도 그거 가지고는 절대 전쟁은 될 수 없다라고 이미 그때 우리가 알고 있었습니다. 왜냐하면 자유평화가 얼마나 소중하고 좋은 건지. 내 호주머니에 들은 단돈 100원보다도 우리는 그게 실제로 귀중하게 생각이 안 될 수밖에 없었어요. 왜냐? 우리는 실제로 자유평화를 그때만 해도 못 누려봤습니다. 1960년대 우리가 무슨 자유를 누려봤고 무슨 평화를 누려봤겠습니까? 예? 예를 들어서 VC가 100명이고 민간인이 한 500명 있다면은 VC 마을로 보는 거예요. 서너 명 있어도 VC 마을로 보는 거예요. 그럼 거기를 완전히 그냥 초토화 시켜버리는 거지. 그러니까 민간인들이 희생될 수밖에 없었어요. 우리가 명령 떨어지면 떨어지는 대로 할 수밖에 없는 거니까. 지금은 이제 생각하면은 구분하려면 할 수 있었어요. 마을을 완전히 초토화, 깐나내기까지 초토화를 시켜버렸는데 깐나내기가 VC 아니잖아. 그거 왜 죽여? 그런 걸 보더라도 얘기를 안 해도 군인이 아닌 민간인이 봤을 때도 깐나내기가 무슨 VC야. 아니잖아요. 그것도 민간인 아니에요. 그게 잘못된 거지. 그런 거를 다 파악을 해가지고 했어야 되는데 안 했다는 것이 잘못이지. 위에 분들이, 높으신 분들이. 어쨌든 내가 그 부상을 당해서 귀국하기
얼마 전부터의 그 짧은 몇 가지 사건이 그 전쟁터에서 일단 멀어지는 순간에 일단은 전쟁터에서 다시 돌아가지 못하고 멀어지는 그 순간에 도대체 내가 무슨 짓을 했던가? 내가 베트남에 와서 한 모든 일들이 악몽을 꾼 것처럼 생각해요. 내가 도대체 왜 무슨 짓을 했지? 아, 내가 어떻게 그런 짓들을 할 수 있었지? 하는 게 첫째는 내 자신을 믿을 수가 없었고, 내 자신을 이해하기 위해서 많은 생각을 할 수밖에 없어요. 내가 그랬다는 데 대해서 내 스스로를 변명할 수밖에 없으니까 왜 그렇게 됐을까를 생각하고 또 생각할 수밖에 없었죠. 분명히 뭐 잘못해도 크게 잘못해도 내 개인만 해도 내 개인만 하더라도 불과 몇 개월 전에 나와 전쟁을 치른 몇 개월 후에 내가 이거는 상상도 할 수 없는 인간으로 내가 변모해 있었다는 거. 어쩌면 그렇게 쉽게, 어쩌면 그렇게 순식간에 내가 그렇게 변할 수 있었던가. 내 자신이 아무리 생각해도 이해가 안 됐어요. 이해를 할 수가 없었어요. 오랫동안.
cái là ở Sanh Á Lượng chơi. Dạ. Cái là ở Sanh Á Lượng chơi. Dạ. Ở Sài Gòn hả? Cái này ở Hàn Quốc. Những người này ở Hàn Quốc. Hàn Quốc. 저기 우리 어디 왔냐고 한국에서. mua cái tây mua tây đó tây thì nó chót là ngon quá nó xay này đừng gạch miếng gạch nữa được. Ở đây đây em không thấy bà đi về mấy cô nó ăn người ở trịch không chị nói luôn là giật giữa đậu lao có chút sát rồi đó nên là cái gì đồng cụ này gì đau. đúng rồi rồi. Giờ lại tập. Tại nó con nói tới con là nó bổ mới đi mua ở bạc triệu rồi chứ vậy mù mờ không thấy ngõ bán đòi mà làm gì bán còn tây đây gãy trọi gãy xương đây này mới đi chéo đúng nó gãy bán là nó gãy xương ống xếp trở lại không làm được. Đây này được bán sườn ba này bán đây đuôi mũi tim đuôi mũi cũng đem theo sườn đó biết ông nào đi xuống rồi đi vô thâu tiêu với ruột chết thì cho còn 3 mũi tên thì ớn mình thôi 3 mũi vậy. Nghĩ tay xếp xương là cái mối quá là bắt treo vào rồi mối quá được thầm xuống nó cung lên này nhiều mới năm nay chịu nó tiền gạo có cô nó chừng cô trẻ nuôi rồi có tiền mà bạc hết mẹ cô ấy vấn đề ngoài này mấy đứa cháu bị nó đứng đòi đứa 6 tuổi đứa tụi em 3 tuổi rồi nè tình tôi nó sống giờ rồi được ngày nào nó được 80 tuổi rồi nhớ mọi lâu hồi kích mạng tới giờ lâu mấy đứng dậy giờ lâu anh sùng xuống xin đâu có làm gì đâu cứ nhà nằm như đó làm cái chuyện gì đâu khổ quá em mà tao thêm hoài thêm quỷ tôi cứ nhớ bà già tôi cứ khóc hoài mới để cháu lâu nó lu lít là thầu nghe thêm nhớ tôi cứ nhớ khóc nhớ mẹ nhớ mới để cháu rồi chị nói là nhớ khóc vậy mẹ tôi cũng ra rồi ngầu ngầm trốn mẹ tôi bà lính láo hay không để bà ra với ngầu hoài mấy ông có kêu lên nè chứ để ở hầm chung ra bán ngó ở trang mà chung ra bà ngầu ở ghế dài dài ở trên kia bên xuống đất bà sặc xuống cũng giờ gặp phanh tệ là chết bà ngầu phanh tệ giờ là chết mấy ông nó ra như một bọc vậy.
Mỹ thì không có, mà coi như là cái số đấy là đi đâu thì bắn giết người đó hết. Đấy, đi đâu bắn giết hết. Có chỗ 2-3 ngàn người. 3 làng sông Mỹ thì Quảng Ngãi cái này 2-3 ngàn người. Đấy, đúng. Rồi trong Hòa Hiệp kia bắn cả ngàn người, trong đấy phụ nữ trẻ em thôi, chết người dân vô tàu. Mà chứ còn cái Mỹ á, thì không có nghe lắm, không có. Mà là đại hàng là coi tới đâu là diệt tới đó hết, là cái thứ quán giặc nước. Nhớ thì cũng không nhớ, mà có đôi hồi cũng nhớ cái cũng quên, là cái kiểu là cũng nhớ rồi đó. Nhớ cái hình dọn mẹ mình rang hay là cho mình rang hình, cái cũng nhớ cái đập tâm tí mình đó thôi, chứ trừ cũng không biết mẹ nữa mà nhớ. Nhiều hồi lắm lúc cũng nhớ, buồn ngầu buồn cũng nhớ. Cỡ cũng 4 tuổi. Cỡ 4 tuổi mà hồi nó cũng bị thương, cái kiểu bất tỉnh, đã có biết vậy. Nó bị thương này cái đạo bị thương mà cũng bất tỉnh, không biết chị Tàn. Cái hồi khi mà biết lại thì ở trong bệnh viện Hội An á, đưa bọng vô đất cũng không biết nữa. Mà khi mình rồi đời không biết cái mẹ rồi ra, không biết không biết cái hình dáng mẹ rồi rang cho rồi rang nữa, mà có gia đình. Mà khi mà hồi mà bị đó nè là thất loạn á, là nhiều hồi ngầu tuổi thân á cũng nhớ biết đó, có thấy họ có cho cái mẹ này đỡ mình đang chẳng có ơn cung cúc mình. Rất mà khi rồi hôm qua rồi cũng vượt qua là cũng lồm an thôi, cũng không nghĩ cho tới. Có nhiều lúc là họ cũng thấy tội rất khó, họ cũng nâng niu, họ cũng giúp đỡ, họ kiểu họ nuôi An nữa đó, cho An người đó. Dù họ thấy tội không An, không cái kiểu không có mà sinh sống nè, cả náo họ kêu họ cho. Xúc động,
hồi mà khi mà sống lưu lọt ở hồi nhỏ, hồi mà khi bị ra đứa này là không biết cái trơn hết trơn á, không biết là cái hình dắt cái gốc nguồn mình từ đâu hay là bị từ đâu đâu cũng không biết. Khi mà về đó dự khánh thành nó biết là khi gia đình mình đã bị chỗ nó, hồi nói là xúc động là khác, cái kiểu là uất ức đó, kiểu là nhớ cho mẹ kinh lắm. Cô như đâu hồi nhiều lúc á chị ngồi một mình chị cũng nghĩ cũng nhớ tới cho mẹ, tuổi là không biết có mẹ buổi cho mẹ mình là sao. Dạ. Mình cũng hy vọng là cố gắng làm ra vợ chồng làm ra mình để dặm là sửa cái nhà cái cửa lại để thờ phượng ông bà già. Nó rất tê là bị ngụa nhưng mà tra cũng chị mà ghế cũng còn có một mình chị là cũng tụ hợp về đây đâu, cũng cố gắng là mong muốn là như đứa thì cố gắng vợ chồng luôn để sửa lại cái nhà mà có chỗ mà thờ phượng cho mẹ, chứ thờ chỗ nó thì cũng chặt cậu. Chung người của họ cũng nóng tính khi mà cộng bắn sẽ anh chết một hai người, nóng tính để không có sát hại một số đồng bào ở trong cái khu vực này đó, cho nên đó là cái điều đó thì cũng khó tránh khỏi. Hồi đó khi đó là cô thấy là chiều đó tức là boa, tức là đi lính cho Mỹ Ngụy hồi đó, tức là ở đòn ở dưới đây, cái là bị nhán về ở gia đình, tức là đem con xuống cho ông tha, tức là chiều hôm đó trước ngày mà xả ra có vụ giết đó. Tức là cô thấy là trong đó là cô thấy là 4 anh em thì 3 anh em đã chuyển xuống dưới đó để cho boa tha, để boa thăm con. Thì trang đó có tôi, tức là 3 anh em, tức là ở dưới đó nên cô thấy là cách
không làm trang cái trận còn quét đó nên sốc lại là bên này. Còn lại là một đứa em đi út nhỏ quá không thể đem xuống trong giò tham được nên mẹ ở nhờ vì còn bố mà nên mẹ rồi coi phải giữ ở nhờ nên đứa em út cuối cùng là coi thế là làm trang cái trận còn quét đó nhưng mà còn sống sót lại vì coi thế là em còn nhỏ quá đó. Đó là khi mà chú còn nhỏ chú đã mất mẹ rồi, như vậy là cái gì còn động lại về mẹ trong ký ức của chú về chú? Có, nói về nói chung cái chuyện mà chỗ mà kỷ niệm mà có thể đạn lại trong người con đối với người mẹ đã mất thì nói chung là muôn hình dọn dẹp rất nhiều, nhưng nói chung đơn giản là chỉ như thế này. Vấn đề thì khi mà đất nước mà chiến tranh thì trước khi mà mẹ chưa cháy thì mẹ có thể rằng nếu 11 ngày mà mẹ cháy thì sẽ lần người đứa con. Đó là những cái kỷ niệm không thể nào quên được. Dù đây là các anh không hùa nhưng mà tôi vẫn xin có ý kiến thì theo nguyện vọng của tôi, bất cứ trên đất nước nào đi nữa chăng khi có chiến tranh thì điều chuyện cháy chắc đó là cái nguyên tắc không thể nào tránh được. Đó là chuyện đó nguyên tắc, trên đất nước nào cũng thế thôi. Đâu bên gặp nha, nhân dân ở giữa lãnh bom đạn thì phải cháy, đó là điều tất nhiên, không ngón trách ai hết cả. Nhưng mà riêng trong những ở trên cái đất ở Việt Nam này, những nơi khác thì tôi không rõ, nhưng riêng trên cái mảnh đất không nhị trên coi dù trận còn quét năm 68, tức là theo cảm nghĩ của tôi không phải là một chiến tranh, không phải là một chiến tranh, đó là sự suy nghĩ thôi. Hiện bây giờ nhưng mà kể từ khi bom mói tôi mất thân nhân gia đình tôi nghĩ không phải là một chiến tranh như thế, là tôi đã nghĩ là chuyện chắc bình thường như thế. Nhưng đây là một cô thế là một trận cô thế là giết cách cô thế là toàn bộ của dã man. Vì hình dung rằng tôi nghĩ tôi coi phim ảnh tôi thấy là người Hàn Quốc họ cũng như người Việt Nam, dù sao đi nữa trên đất nước châu Âu, châu Á, châu Mỹ tất cả những con người cũng phải có cái tình cảm và một cái tình thương. Bây giờ là con vật đi nữa chứ là món ăn lương thực cho mình, dù giết hay ăn nữa nhưng mà cũng cảm thấy nhận ra. Nhưng con người với con người mà tại sao có những cái hành động như thế, tôi thấy một chuyện quá sự dã man và toàn nhận trong vấn đề như thế. Nên sự cam phẫn và căm tức của tôi dù có chết nữa nhưng mà chết trên chiến tranh đó là nguyên tắc. Chuyện rõ ràng như thế thôi, đất nước nào cũng thế thôi, không bao giờ tức giận vậy. Vì cứ đâu bên sao ảo nha, người dân ở giữa là phải chịu, đó là điều tất nhiên rồi. Nhưng mà chuyện này không phải như thế, một chuyện rất là đơn giản, chuyện rất là đơn giản. Khi đoàn quân đoàn đi ra thì tiếng nổ đó, thì ở đâu thì cũng đâu bên họ đánh nhau nữa. Thì nếu đạt trường hợp anh lên nha, anh đừng đổ nha, cháy với mức độ nổ đó thì thôi anh lên anh bét hết toàn bộ dân sáp hòn quanh như thế này rồi anh xử lý bàn lựu đạn quẹt súng địa đi. Cháy sang rồi là có những số người anh đem mình rút chót vào trong đống lửa để thiêu. Anh làm như thế, thấy cũng sẽ cô thế là không có một chút cô thế là một con người chút nổi. Nên nhân sự tôi thấy cái chuyện đó là tôi thấy tôi nghĩ không bao giờ tôi nghĩ cái tưởng tượng nổi cái chuyện đó. Đoàn về đây cũng thơm khổ tìm hiểu về việc tặng quét hồi đại hòn đó, nhưng mà riêng Hào nó là còn nhỏ không biết gì hết. Chờ hiện giờ nghe Hào kể là Hào nó là nằm với bụng mẹ bú sữa mẹ nên trời nó đa ốm rồi không lớn rồi. Hào nghĩ cũng tức còn khổ cực sang là anh ông lớn ông nuôi hết cả ai lớn lại cho nên trời không nuôi tái này sao chuyện quay này sao mỗi lần phải nuôi tái thì chuyện này bức xúc. Thứ nhất là không thấy mãi, chỉ thấy cái bán ra thôi. Thứ hai nữa thương anh đùm bạc mà anh cứ chờ anh chờ bên Hàn Quốc bây giờ trời cũng có quan tâm nói về cái tìm hiểu về việc này thì nói chung là
cũng theo em nghĩ thì cũng có nhắc lại, cũng có cái hầu nói rồi đó để cho mình nhớ lại. Còn mình nhớ lại những cái kiểu như thường xuyên là như đúng dỗ rồi cũng nhớ ngày lại, nên giờ trời ơi nó đi ra nó cái thằng nó là thằng nó nằm bụng ngoài đấy, hậu mi mà khác ai là mới chết mất đâu, trời đã còn sống ma đâu mà không khác, cho nên mỏ mình cũng lớn. Bây giờ trời còn sống sót bây giờ trời nói chung anh có thôn khổ mới muốn về cái chuyện Đặng Đại Hòn thì nói chung là em không có chi hết, nói chung là xin cho mây che đủ phần người, xin cho tôi một sáng trời vui, xin cho tôi đến tận nụ cười, cho tôi quên một năm mồ tươi, xin cho tôi xin vạn lần rồi một góc này chỉ biết dòng chơi, xin cho tôi yên phận này thôi, cho tôi yên một ngày, xin cho đêm không có đạn bay, xin cho chim gót nhạc về trời, xin cho tôi là kiếp của mây, cho tôi xin ra khỏi cuộc đời để bao giờ trời đất yên vui, xin cho tôi xin lại cuộc đời, cho tôi đi xây lại chuyện tình, cho tôi đi nắng dậy hòa bình, cho tôi đi qua tận gập ghềnh nhìn dòng máu trong tim anh, cho tôi xin tay mẹ nồng nàn, cho tôi nghe chân trẻ rộn ràng, cho quê hương giấc ngủ thật hiền, rồi từ đó tôi yêu em. Xin cho tôi nguyên vẹn hình hài, cho tôi nghe lời hát cỏ cây, xin cho tôi quen tận tù đầy, xin cho tôi là thoáng rượu cây, cho tôi xin cả cuộc đời một hôm nào trẻ hát trong nôi, xin cho tôi xin chỉ một ngày. 민간인 학살가 얘기 나올 때 특별하게 잔인한 사람의 한 거로 사람들이 잘못 알고 있는데 절대 그렇지 않습니다. 단지 민간인 학살에 참여했던 군인은 재수없게 그 순간에 거기 있었을 따름이에요. 예를 들어서 거기에 참여했던 군인들을 여기에서 뭐 살인 강간범을 특별하게
예? 뽑아가서 그 부대를 편성한 게 아니고 그냥 뭐 군에 입대해가지고 그렇게 배치를 받은 거예요. 그래서 그날 그 시간에 거기 있은 겁니다. 그건 누구한테라도 다 해당되는 얘기였습니다. 그렇기 때문에 베트남에 참전해서 나는 그랬다, 나는 그러지 않았다라고 말하는 것도 나는 잘못된 얘기라 생각을 하거든요. 아, 나는 그런 일을 하지 않았다. 이건 아니다는 얘기예요. 그러면 당신은 운이 좋은 사람이었다. 내 생각으로는. 당신은 참 운이 좋은 사람이었구나. 또 나는 그랬다. 그렇기 때문에 정말 평생 동안 마음속에 숨기고 말도 못하고 소가리만 하는 사람. 그 사람 특별하게 잔인한 사람 아니에요. 그 사람은 불행한 군인이었을 따름이에요. 후유증이라는 게 사람이 좀 멍청이가 돼버렸어요. 대인 기피증이라고 그럴까? 말하기 싫은 거. 사람들이 예를 들어서 저는 지금 좀 많이 나아졌습니다만은 사람들이 와서 말을 걸잖아요. 귀찮아해. 사람을 이게 피하고 싶어. 그런 기피증이 있어요. 그리고 이제 얼마 귀국하고 나서도 이 빨간 색깔 피 종류, 개가 뭐 차에 치여 죽었다든지 사람이 싸워가지고 피 흘린다. 그럼 현기증이 났었으니까 완전히 거기에 노이로제가 걸려가지고 현기증이 났을 정도로 그렇게 기피를 했으니까. 그러면서 이렇게 생활하면서 마산에 내려온 지도 벌써 한 10년이 됐네요. 10년이 됐는데 제가 2001년도에 베트남 답사팀으로 우리 작전 지역에 가서 그 생활한 거를 이렇게 지금도 회상을 하면은 그 평화로운 마을에 우리가 왜 그랬나 이런 후회감도 들고 어떤 때는 우리 정부가 미울 때도 있어요. 왜 나를 거기에 보내가지고 그렇게 못된 짓을 만들었는가. 저뿐만이 아닐 거예요. 지금 월남 파병돼서 그러한 사건을 작전 나가서 사람을 죽이고 그랬던 사람들은 다 개개인이 다 그런 마음은 있을 거예요. 후회감. 정부가 날 왜 거길 보내서 나 이렇게 폐인을 만들었는가. 전쟁은 어떤 형태의 전쟁? 아주 원시시대에 돌멩이와 몽둥이로만 가지고 했던 전쟁이나 지금 최첨단 정밀 무기로 하는 전쟁이나 이 전쟁은 똑같은 형태고 이거는 절대로 해서는 안 되는 일이다. 그런데 도대체 인류는 어떻게 그렇게 수없이 많은 경험을 하고도 왜 그걸 똑같이 되풀이 또 하는지, 그것도 문명이 발달하면 발달할수록 더 잔인해지는지, 이런 점들에 대해서 자꾸만 깊이 생각할 수밖에 없는 입장이죠. 내 하는 일이 그렇기 때문에 뭐 끝없는 내 자신에 대한 물음, 또 영원히 풀리지 않는 수수께끼, 왜 인간은 그렇게 전쟁을 즐겨하는지. 전쟁의 승리감에 도취되고 전쟁의 승리에서 무엇을 얻는 사람보다는 전쟁으로 상처받고 피해 있는 사람 숫자가 훨씬 많은데, 응? 그러면 분명히 두 번 다시도 전쟁이 없어야 되는데 왜 이렇게 끝없이 되풀이 되는 건지. 상현아, 수산이 만났나?
사랑이 좀 많이 예, 챙기고 서로 계시고. 이제 좀 저도 동생 될 것 같는데. 저도 쫓아다니는 신세 될지 모르겠어요. 그렇지 처음에는 그 좀 그래야 될 것 같고 아무래도 뭐 한번 들어갔던 경험도 있고. 그렇죠. 그래서 마음의 의지가 돼요. 한번 갔다 온 분이라서. 예, 크지, 크게 되고. 상해는 또 특별한 경험을 또 그 중에서 해준 사람이고 해서. 들어가죠 이제. 그렇게 그래. 시간이 됐습니다. 들어가십시오. 갈게요. 예. 예, 감사합니다. 자, 이번에는 방 잘 지키고 있을게. 모든 행동을 신중하게 해라. 나는 물론 믿는다. 연락을 일단 해주는데 꼭 하고. 그리고 다음에 누가 혹시 그 의사가 들어가는 길이나 있으면 그때 노트북이라도 되면 그렇게 보내든지 할게요. 알겠습니다. 들어가. 여기로 가. 형 간다. 갔다 와십시오. 만나서 좀 되시. 예, 두 사람 잘 다녀오십시오. 예, 감사합니다. 예. 찍지 마세요. 파병 무대 일진 300여 명이 오늘 새벽 이라크로 출발했습니다. 오늘 새벽 이라크 파병 부대 일진 장병들이 전세기 편으로 파병길에 올랐습니다. 오늘 출발한 일진은 공병 부대인 서희 부대 236명과 의료 지원 부대인 제마 부대 90명 등 모두 326명입니다. 2주일 뒤엔 공병 부대원 327명이 추가로 파병됩니다. 선발대 20명을 포함하면 우리나라의 총 파병 인원은 673명이 됩니다. Chú nói với cháu như thế này là cái điều quan trọng là cái chỗ thằng Mỹ mà, đúng không? Nó xâm lược Việt Nam đây mà nó không quấn nấu với Việt Nam, cho nên là nó phải bắt Hàn Quốc qua, bởi vì người Đông Nam Á mà cùng hiểu những chiến thuật với nhau. Lúc nãy nghe chú nói là hồi sáng bà bị té chỗ này nè. Bây giờ này sức khỏe của bà như thế nào vậy chú? Thì chú không biết nữa, vì anh ở nhà thì cũng lo cái này cái nọ, thì tưởng mua bả thì bả làm gì vào vườn đấy. Không ngờ là bả đi xin lỗi không, đi cầu đi uống cho nó biết, cái bà nhụi luôn rồi nó luôn, nhụi luôn rồi đúng củi rồi nó. Rồi bả không lo mà chú không nghe, chá mấy ngày chạ ra không thấy nó vô kêu chú ba ra bằng bà nậu vô rồi chú thấy bà thản ta bà nào đây đúng củi á, chú cũng xỏn thật, hồi nói là cũng rung rung nữa, rồi bồng lên bà dịu quát chẳng biết cái gì hết, rồi bồng vô cái đồ hai hốt trên giường, rồi cũng đem lưỡi là lên hai hốt bà, rồi ra cái chập cái bà bớt lại cái lên mời bác sĩ trên trộm xuống rồi tiêm cho bà với bổ thuốc, hồi trưa chiều hơi đỡ cái cũng chú cũng thon dọn bà. Chiều này là mấy anh em vô coi như mẹ rối ngầu dậy nói chuyện với mấy cháu để chơi vui, cho nên bà mới dạy đó, em sợ bà nằm luôn. Dạ trước đây thì bà khỏe, mấy ngày trước thì bà có khỏe không bà? Chỉ lử lại đó.
lúc là ổng khỏe chứ là bác. Có chứ, coi như là trừ nó thiệt con mát này thì họ nắng bị là có biết là 79 rồi, 79 của Mỹ cũng để lại cái này, chút cút là nổ ba luôn, họ nó hơi con là không toàn diện, không có gì nó bị con này rồi trừ con lai qua con này, thì bác sĩ khóm đó là nói là trừ bị chất độc á, với hơn nữa là không ảnh hưởng qua con này vì càng lớn cái lòm nạn nữa, cho nên ảnh hưởng qua mà tự nhiên mà, cho nên chờ bác sĩ nói là coi như vậy là giờ lâu lao cũng nhức mũi thiệt, với hơn nữa là ông bị hồi trước này có máy mảnh này 79 thì không biết cháy thì không cháy, bị thùm lum có người đâu, cho nên lâu lao rồi cũng nhức mũi, vì ngỗng đa cũng mảng thì lái ra hái rồi, mà chỉ trừ thì lâu lao đúng rồi chứ cái với lâu lao không mệt lắm, mà đời nó thật rồi con giờ đâu đủ chứng bệnh hết trơn, vừa rồi cũng đa khớp xương nè, bị cái đùi gúi đa nữa, cũng đa khớp xương nữa đủ thứ ấy. Cho nên ngồi không được. Cả hậu mạnh không những nhỏ mộng đi ở chắc khẩu đi lạc đạo cả kính quan mà rồi hồi nãy chị ra rồi thử hơi bệnh nặng đi lồn không nổi nữa mệt, lồn cái chạy tạp khoảng trăm để là đau không lồn tay nổi lại thành thể là ổng đau để đây chịu. Trời ngõ tiếng thì bò còn ngõ cái nhòa tôi đứa lại cái còn đã câu tôi đây hơi đứa cháu đứa của bữa hát cũng để cật dẫn nữa đó thấy cũng tản được cái tí hãy tự không lùn nữa chạy không lẽ cái nhòa nước bón không có mua anh và không cũng bổn đủ vậy nói cho tôi để đi đoạn ngõ cũng không có chúng mình để nhòa để cửa để em coi ở cô ơi. Tôi sống tôi quậy để lại còn tôi trái trâu tôi con tôi được nên tôi buồn tôi cũng không muốn cái gì trời lúc cũng trong tôi ngủ tới tôi cũng không có nói còn đường nữa nè, còn đường nữa vô cái chú xin nói chỗ này con này biết bò bà sống là ngà nồ thì cũng mừng ngà ná thật á, con với mấy chú rồi tới chơi tham mà cũng vui rồi, nhưng mà có cái đây có cái là coi như là trừ mấy cô kia là con biết là ít khi tới cô nói thứ một cô mấy cô nói là chú biết rất rõ rồi, nhưng mà cô không tới thì cũng thấy buồn, nhưng mà con tới sau này thì con về con nói là cái chỗ này điều bị con đó, sau này son chụp ít cái bán cho xin để làm kỷ niệm nữa nè, bán nè bán về mấy anh em bữa hả chú để làm kỷ niệm nữa đó. Dọn vô này thôi rất nhậu này rất rồi cho con không nhậu cái cách này hai con 1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 dư đi không có bé đây không đất nè đất không có câu nè không nè rồi lấy cái màu lọc tô không lại đấy rồi cái màu lọc tô không lên lấy màu vàng tô đi cho đậm rồi lấy cái màu lọc tô không nữa lấy ba màu vô chỗ bạn hèn cho tô cái màu vàng cho đậm lên cái cửa coi rồi đi nhà rồi. Chỗ là những người mà tham gia chiến tranh Việt Nam á, hồi đó thì anh có gặp còn người nào ở đó họ có nói gì không? Còn một số người là không có ăn năn hối hận. Đó mình cũng không hiểu lý do vì sao.
mẹ nhìn con đi phút giây bàng mẹ ngồi giúp con đong đưa lòng buồn đong đưa phần mình mẹ ngồi